Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục mẹo vặt về sức khỏe trên website mạng y tế.vn. Coi chừng trẻ bị chốc lở trong mùa hè. Chốc lở là một bệnh nhiễm khuẩn da rất dễ lây, hay gặp ở trẻ em. Chốc lở thường xuất hiện trên mặt, nhất là quanh mũi và miệng của trẻ. Bệnh xảy ra khi vi khuẩn xâm nhập cơ thể qua các vết thương hay côn trùng đốt, hoặc xảy ra trên da bình thường. Mùa hè da nhiều mồ hôi nên nguy cơ chốc lở càng tăng. 1. Da bị chảy xước dễ mắc bệnh. Có nhiều loại vi khuẩn ký sinh trên da. Trong đó hai loại vi khuẩn là tụ cầu và liên cầu hay gặp gây bệnh. Chúng xâm nhập cơ thể qua một vết thương, vết cắn của côn trùng gây nhiễm khuẩn. Trẻ em thường bị bệnh chốc lở do nhiễm khuẩn qua vết rách da, do cạo, cắt hoặc côn trùng đốt. Ở người lớn, chốc lở cũng thường xảy ra sau tổn thương da hoặc viêm da. Nếu nhiễm tụ cầu khuẩn, chúng có khả năng sản xuất một loại độc tố làm cho chốc lở lan rộng. Luôn luôn giữ cho da sạch sẽ bằng cách tắm rửa hàng ngày với nước sạch. Tuy mọi người đều có thể bị chốc lở, nhưng trẻ em từ 2 đến 6 tuổi và trẻ sơ sinh thường bị chốc lở nhiều nhất. Những người tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân hoặc chăm sóc bệnh nhân, tiếp xúc với các đồ dùng của bệnh nhân như giường, chiếu, chăn màn, quần áo rất dễ bị nhiễm bệnh. Ở những nơi tập trung đông người như chợ, lớp học, siêu thị, nhà trẻ, vân vân, dễ lây lan bệnh. Thời tiết nóng ẩm mùa hè, những bệnh nhân bị viêm da mãn tính, viêm da dị ứng, bệnh nhân đái tháo đường là đối tượng dễ mắc bệnh. 2. Chốc lở có nhiều thể bệnh. Trong bối cảnh mùa hè nắng nóng, một bệnh nhân chốc lở thường có các triệu chứng sau. Có vết loét đỏ trên da, nhanh chóng vỡ, sau đó hình thành một lớp vỏ màu vàng nâu. Bệnh nhân rất ngứa, vết chốc thường không đau, có dịch tiết lỏng chứa đầy mụn nước. Những ca bệnh nặng, bệnh nhân bị đau đớn, chất lỏng hoặc vết loét đầy mủ, tiến triển dần thành vết loét sâu. Cần phân biệt mấy dạng chốc lở sau đây. 1. Chốc lở truyền nhiễm là thể bệnh hay gặp nhất, có các triệu chứng. Đầu tiên là một số nốt mụn đỏ trên mặt, thường quanh mũi và miệng. Các nốt mụn nhanh chóng vỡ ra, chảy dịch hoặc mủ và đọng vảy màu nâu. Cuối cùng vảy sẽ bong ra, để lại một vết đỏ nhưng không gây sẹo. Các mụn có thể ngứa nhưng không đau. Trẻ em bị bệnh không sốt nhưng thường bị sưng hạch ở quanh vùng có vết chốc. Vết chốc lở rất dễ lây lan sang các vùng da lành khác nếu bị dây dịch của vết chốc. 2. Chốc lở dạng phỏng, chủ yếu xảy ra ở trẻ dưới 2 tuổi, triệu chứng là những nốt phỏng nước chứa đầy dịch và không đau, thường thấy ở thân mình, cánh tay và cẳng chân. Da xung quanh nốt phỏng đỏ và ngứa, nhưng không loét. Các nốt phỏng sẽ vỡ và đọng vảy màu vàng, thường lâu liền hơn các dạng chốc lở khác. 3. Thể mụn mủ là thể nặng nhất, trong đó nhiễm khuẩn ăn sâu vào lớp bì, với các triệu chứng. Các nốt mụn đau chứa đầy dịch hoặc mủ biến thành vết loét sâu, thường ở cẳng chân và bàn chân. Trên vết mụn có vảy dày, cứng màu vàng xám. Sưng hạch ở xung quanh vết chốc. 3. Biến chứng của chốc lở. Viêm cầu thận có thể phát triển sau khi bị chốc lở do liên cầu khuẩn. Viêm cầu thận xảy ra sau khi phát chốc lở khoảng 2 tuần. Triệu chứng gồm phù mặt, nhất là phù mi mắt, đi tiểu ít, có máu trong nước tiểu, tăng huyết áp, cứng khớp và đau khớp. Bệnh thường gặp ở trẻ em từ 6 đến 10 tuổi. Ở người lớn, các triệu chứng thường nặng hơn. Đeo găng tay chăm sóc bệnh nhân tránh lây bệnh. Biến chứng viêm mô tế bào. Bệnh viêm đến các mô bên dưới da và lan đến hạch bạch huyết và vào máu. Nếu không được điều trị, viêm mô tế bào có thể nhanh chóng đe dọa tính mạng người bệnh. Bệnh còn gây biến chứng sẹo, nám da. 4. Lời khuyên của bác sĩ. Bệnh chốc lở nếu nặng và không được điều trị kịp thời, có thể xảy ra biến chứng nặng gây tử vong. Vì vậy, việc phòng bệnh rất quan trọng. Các biện pháp phòng bệnh hiệu quả gồm luôn luôn giữ cho da sạch sẽ bằng cách tắm rửa hàng ngày với nước sạch. Điều trị tích cực vết thương, vết xước, vết côn trùng cắn trên da. Bằng cách rửa sạch vết thương, dùng thuốc sát khuẩn, mỡ kháng sinh để ngăn ngừa nhiễm khuẩn. Bệnh nhân chốc lở cần được cách ly ở phòng riêng. Dùng riêng các đồ dùng sinh hoạt như chăn màn, khăn tắm, chậu rửa mặt vân vân để tránh lây lan cho người khác. Phải giặt quần áo, đồ vải và khăn của bệnh nhân riêng và khử khuẩn bằng cách luộc sôi từ 5 đến 10 phút.
Người chăm sóc bệnh nhân cần đeo găng tay khi tiếp xúc, thay băng, vân vân. Trẻ bị bệnh cần được cắt móng tay ngắn để tránh chảy xước ra khi trẻ gãi. Thường xuyên rửa tay bằng nước sạch với xà phòng sát khuẩn. Bác sĩ Phạm Quốc Tuấn. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.